Hi, xin chào quý anh chị, cô bác đã đến với kênh Điện tử Quảng Nam. Thì hôm nay em có gặp một cái máy vắt sổ hiệu Sunxik. Thì bật vẫn có nguồn nhưng khi đạp thì nó báo lỗi E05, sau đó báo E04 ha, như quý anh chị đã thấy ha. Thì đầu tiên thì quý anh chị, cô bác chúng ta cần kiểm tra thử quay thử pulley nó có nhẹ hay không. Tại vì cái lỗi này là do ở trên tài liệu là nó báo là do bị kẹt motor hoặc là bị mất kết nối với motor, mất kết nối với đầu dò. Sau khi quý anh chị của bác chúng ta kiểm tra quay thử motor, kiểm tra xem motor không có dấu hiệu bó, thì quý anh chị của bác chúng ta kiểm tra thử dây motor và dây đầu dò nó có bị tuột hay không. Thì ở đây trong trường hợp này thì mình đã không thấy nó có dấu hiệu bị tuột và cũng không có dấu hiệu bị bó gì hết, cho nên là bây giờ mình sẽ tháo cái hộp ra để kiểm tra tiếp. Do một tay em cầm điện thoại em quay và một tay em tháo cho nên là nó hơi khó khăn, cho nên em xin phép là cắt khúc này để em tháo ra ha. Rồi em đã tháo ra rồi, và bây giờ em sẽ chia sẻ cho quý anh chị của bác chúng ta từng bước để kiểm tra cái hộp này nó lỗi ở đâu và nó bị hư cái gì ha. Và quý anh chị của bác chúng ta cần chuẩn bị cho em một cái đồng hồ kim. Bây giờ em sẽ tháo cái nắp nhựa này ra để lấy cái bo ra nha quý anh chị. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy 6 con MOSFET này là 6 con MOSFET để điều khiển motor ha. Và trước 6 con MOSFET đó nó sẽ có một cái con IC driver để điều khiển 6 con MOSFET này. Và trong trường hợp này thì em sẽ kiểm tra hai khối là khối driver và khối công suất. Và bây giờ em sẽ lấy cái bo ra ngoài để thao tác cho nó dễ nha quý anh chị. Đầu tiên em sẽ kiểm tra khối công suất trước, tức là em sẽ kiểm tra 6 con MOSFET này ha. Thì chúng ta để thang X1 và đo chân 2 và chân 3 của những con MOSFET này. Chân 2 thì quý anh chị để que đen và chân 3 quý anh chị để que đỏ ha. Và cái con nào á nó lên kim á, thì con đó đã bị chập. Và khi mà nó bị chập một con như vậy thì nó vẫn không đứt cầu chì ha. Tại vì mỗi con MOSFET thì nó điều khiển chỉ một nửa thôi, một nửa dương hoặc là một nửa âm thôi, nó không chập được hai cực lại với nhau. Và khi mà nó chập hai con trở lên thì chắc chắn nó sẽ đứt cầu chì và nó sẽ bị mất nguồn luôn. Và bây giờ em sẽ tháo cái con này ra để em đo cho quý anh chị chúng ta xem thử một con MOSFET sống và một con MOSFET hỏng nó khác nhau như thế nào ha. Đây nha quý anh chị, thì cái con này có mã là 15N60 ha. Thì tức là nó chịu được dòng 15A và nó chịu đựng được 600V nữa các bạn. Thì ở đây mình không có cái con 15N60 nhưng mình có cái con 20N60 thì mình thay vào vẫn được nha các quý anh chị. Đây 20N60 nha, 20T60 ha, 20T65, tức là nó chịu được 20A và 650V, nó cao hơn cái con cũ ha. Rồi mình sẽ dùng cái con này mình thay vào. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn đo những cái con MOSFET như thế này. Các bạn đo ở bên ngoài nó mới tháo ra, rời bên ngoài đo nó mới chuẩn nha các bạn. Thì quý anh chị bật về cái thang X10 để đo ha. Đây quý anh chị, thì cái con này á, con MOSFET này là cái con mới của em ha. Thì quý anh chị dùng que đen đo vào chân số 2 và que đỏ đo vào chân số 3, tức là chân S đó. Nếu mà kim lên thì MOSFET đang ở trong trạng thái mở ha. Thì chúng ta cần phải kích âm vào cái chân G là chân số 1 ấy, để cho nó xả điện áp đi. Thì que đen quý anh chị giữ nguyên ở chân số 2 và quý anh chị dùng que đỏ
kích vào cái chân số 1, tức là chân R, và quý anh chị đo lại thì trong quý anh chị thấy kim không lên nữa, và quý anh chị dùng que đen quý anh chị kích vào chân số 1 lại, quý anh chị đo lại và kim nó lên, thì đó là một con MOSFET tốt, hoàn toàn bình thường ha. Còn đối với con MOSFET chết thì quý anh chị đo ngược, đo xuôi hay kích ngược kích xuôi gì nó cũng lên hết, tức là nó đã chết rồi ha, nó đã bị chập rồi. Rồi giờ mình sẽ tiến hành thay con MOSFET mới này vào và test thử ha. Thì quý anh chị chúng ta bôi keo tản nhiệt vào cái lưng của con MOSFET để cho nó được hoạt động được bền bỉ hơn nha quý anh chị. Rồi bây giờ chúng ta hàn cho nó chảy xuống mặt dưới luôn nha quý anh chị. Tại vì cái này nó hai mặt cho nên chúng ta hàn sẽ cho cái thiết nó chảy xuống mặt dưới luôn ha. Rồi bây giờ chúng ta vệ sinh lại sơ và test thử ha. Rồi xong xuôi rồi các bạn ha. Bây giờ mình sẽ đo sơ lại xem thử nó có còn chập chỗ nào nữa không, và sẽ cấp nguồn vào thử. Chúng ta để thang X10 ha, đo xem tụ nguồn chính, ngược lại không lên lâu. Một chiều lên ok các bạn. Rồi chúng ta đo quay đỏ ở giữa thì nó lên, còn quay đen ở giữa thì không bao giờ lên. Rồi ok ha. Rồi cái này mình thấy người ta dùng cái dây điện người ta câu băng qua cái cầu chì luôn ha các bạn. Giờ mình để đảm bảo an toàn thì mình sẽ đi kiếm cái cầu chì mình thay vào luôn cho nó an toàn hả các bạn. Thì ở đây mình dùng cái cầu chì 15A mình bỏ vào ha. Rồi em đã lắp vào hết rồi nha quý anh chị. Bây giờ em sẽ cắm điện em thử và đem ra em cắm vào máy em test ha. Rồi có nguồn lên ok ha. Thì nó báo lỗi E02 này là do không cắm bằng đạp nha các bạn. Rồi bây giờ thì em sẽ đi gắn vào máy để thử. Xin cảm ơn quý anh chị cô bác chúng ta đã theo dõi video. Quý anh chị cô bác chúng ta xem thấy hữu ích thì cho em xin một like và một lượt đăng ký để em có động lực và chia sẻ những video hay hơn nữa tới quý anh chị mình ha. Rồi em đã gắn vào máy rồi và bây giờ em test thử ha. Ok hả các bạn, ok hả quý anh chị cô bác.
Xin chào và hẹn gặp lại quý anh chị cô bác ở video tiếp theo, nhớ đăng ký nha.